Dạ, chào chú. Chào con. Xin chú nói tên của chú ạ. Tôi là Hoàng Đình Chí. Tôi sinh năm 1950 tại Hà Nội, miền Bắc Việt Nam. À, để mà mở đầu câu chuyện đấy, con nhờ chú mô tả được cái cuộc sống của chú trước 30 tháng 4 75 được không ạ? Tôi nằm trong một gia đình có background là trí thức và có địa chủ. Thành ra là gia đình tôi đã phải bỏ miền Bắc để di cư vào Nam năm 1955 để tránh cái sự đấu tố của Cộng sản. Sau khi vào Nam thì gia đình tôi có 11 người anh em, trong đó bố tôi thì lại mất sớm vào năm tôi mới 13 tuổi. Chúng tôi phải tự lập cho đến ngày lớn lên. Tôi được may mắn là được học hành ở trong đại học. Anh tôi thì phải đi lính. Năm 72 là cái năm mùa hè đỏ lửa của cuộc chiến tranh cao điểm nhất của miền Nam, và anh tôi đã bị tử trận trong cái cuộc chiến tranh vào mùa hè đó. Sau đó thì tôi được tốt nghiệp đại học. Tôi được vào học tại trường Đại học Nha Y khoa Sài Gòn và vào năm 1969, và tôi tốt nghiệp vào năm 1974. Trong cái thời gian mà gia đình của chú ở Sài Gòn đó là còn lại người mẹ, rồi là kiếm ăn như thế nào hả chú? Thì người mẹ tôi phải đi làm, và chúng tôi phải làm bánh, làm kẹo thêm, đi bán để mà kiếm thêm tiền. Tôi có hai người chị họ cũng giúp đỡ để mà nuôi chúng tôi. Và tôi thì phải vừa đi học vừa đi làm, dạy học thêm, kèm thêm để lấy tiền đi học ở trường đại học. Dạ, thôi chú tiếp tục ạ. Tôi ra trường năm 1974. Sau khi ra trường thì chúng tôi phải phục vụ trong quân đội theo đúng cái trong chương trình mà trong thời chiến. Tôi được vào phục vụ ở trong viện Cộng hòa, Tổng y viện Cộng hòa, thì được khoảng độ mấy tháng thì bắt đầu cuộc chiến khốc liệt, và sau đó thì miền Nam mất vào năm 1975. Lúc mà chú phục vụ ở nơi bệnh viện Cộng Hòa là lúc đó là chú là bác sĩ hay là chú là... Không, tôi chỉ là mới là thực tập ở trong đó. Sau khi ra trường thì chúng tôi phải phục vụ ở trong đó một thời gian và được huấn luyện về quân sự trước khi mà ra tại cái đơn vị. Tôi chính thức chưa có ra đơn vị. Nếu vậy là khi mà chú đi học, chú ra trường là cái ngành của chú là ngành gì? Như là tôi là nha y sĩ quốc gia. Tôi ra trường năm 74. Dạ, mời cháu xin chú tiếp tục. Thì sau năm 74 đó thì sau năm 75 thì khi Cộng sản vào cưỡng chế miền Nam xong đó thì họ bắt tất cả những cái người nào đã phục vụ trong cái chính quyền cũ phải đi học tập cải tạo. Họ nói là chúng tôi chỉ cần đem đi 10 ngày ăn thôi, mà rốt cuộc thật sự ra thì họ đã đưa chúng tôi vào rừng và đi luôn, không có ngày trở lại. Chúng tôi giống như là đi tù mà không có được ra ngoài tòa án, mà cũng không được tuyên án nào hết. Họ chỉ nói là khi nào các anh mà tốt, học tập tốt rồi thì các anh sẽ được trở về, còn nếu các anh không học tốt thì về sẽ bị giết chết, dân chúng cũng giết chết quý vị. Điều kiện trong trại lúc đó như thế nào chứ? Trong năm đầu tiên thì chúng tôi bị bỏ trong những cái trại lính cũ và tập trung lại trong đó, và bị giống như một cuộc tẩy não rồi đó. Mỗi một ngày chúng tôi phải ngồi lại chung với nhau và phải trả lời và học tập những câu hỏi. Một ngày chúng tôi, nghĩa là một tháng trường chúng tôi chỉ học một câu, ví dụ như một câu duy nhất là đế quốc Mỹ là kẻ thù số 1 của chúng ta. Chúng học một tháng chỉ học một câu đó thôi, không được nói cái gì khác ngoài chữ đó hết. Câu tháng thứ hai thì chúng ta học là Mỹ quân Mỹ quyền là kẻ thù, là tay sai của đế quốc Mỹ. Thì đó là ví dụ chúng tôi chỉ có 7 tháng cái bài học, và mỗi ngày học chỉ có một câu, và học suốt như vậy trong vòng 1 năm trường. Sau đó thì họ bắt đầu đưa chúng tôi vào rừng.
đưa vào những người mà tương đối gọi là họ có thể còn không gọi là nguy hiểm đó, thì họ mới cho được đi ra ngoài để đi vào rừng. Để bắt đầu chúng tôi phải khai phá rừng, làm rẫy, đào giếng, trồng trọt. Mỗi một kỳ chúng tôi đến phải ở đó chừng 3 tháng phá rừng làm rẫy. 3 tháng sau khi xây được dựng nhà cửa và đào giếng xong thì chúng tôi phải chuyển đi nơi khác để trao lại cho dân chúng đến, hay là cho quân đội của Cộng sản giữ. Lúc đó là chú ở đâu? Chúng tôi ở Tây Ninh, tức là ở Tràng Lớn, và về sau đó chuyển qua Long Khánh, ở trên Long Khánh, tức là 2 nơi chúng tôi phải đi thường chỗ đó. Thì chúng tôi vào trong rừng đó trong suốt gần 2 năm trường, thì ra ngoài làm thì nó được thoải mái hơn một chút xíu, tại vì mình có thể trồng trọt được, và đồng thời đôi khi có được gia đình lên thăm thì cũng có chút xíu thăm nuôi, có một tí quà cáp thì cũng ăn uống cũng tương đối đỡ hơn, và đồng thời mình cũng trồng trọt được bên ngoài, thành ra là cũng có được thức ăn ngoài thêm được chút xíu. Trồng trọt là lén lút trồng trọt? Dạ không, trồng trọt tức là mình phải trồng, nhưng mà đôi khi mình trồng mình chưa kịp ăn nó đã đuổi mình đi rồi, nó lấy rồi. Dạ, thật sự chúng tôi phải cố gắng trồng cái gì mà ăn càng mau càng tốt, ví dụ như rau lang hay là củ khoai lang hay là khoai mì hay gì. Mà thường khi Cộng sản họ vào họ không nghĩ là cái đất miền Nam nó tốt tới cỡ nào. Thành ra là đất miền Bắc đó thì họ bắt chúng tôi phải đào những cái lỗ phải 4 tấc mới bỏ được trồng một cái khoản cây mì. Thật sự đất miền Nam chứ tôi chỉ cuốc một cái cuốc, vứt một cái cọng mì xuống là nó mọc thành cây mì. 3 tháng sau là cây bắp đó đã mọc thành cây bắp trên cây bắp rồi. Thành ra là họ không có một cái kỹ thuật nào, mà không có một cái planning nào trước hết á. Đến khi đến lúc mà bắp lên đầy trên cây rồi họ mới đi kiếm chỗ để làm cái kho, thì nó trễ rồi, cây đã thành cây trên cái cây khác rồi. Ra là họ làm để cho qua ngày để thôi, chứ còn không có effective gì hết. Thành thử trồng trọt là để mà những cái người ở trong tù họ nuôi sống, họ tự họ nuôi sống. Mình vừa lấy là để mình nuôi sống mình, và để mà đem họ bán để nuôi, làm thức ăn nuôi súc vật, cũng như là để làm cái chỗ để mà bộ đội họ đến họ sau này, hoặc là để cho dân chúng mà đi kinh tế mới đến có một số cái tiện nghi trước. Tức là họ vừa khai thác rừng và vừa khai thác ruộng, cũng như là mình gọi là phá rừng làm rẫy đó, đốt rừng làm rẫy. Trong cái thời gian đó thì chúng tôi phải nói là học hỏi được rất nhiều. Tất cả những cái gì rơi xuống đất đều có giá trị với chúng tôi hết. Chứ là chúng tôi có thể lượm tất cả những gì mà ở dưới đất lên và làm thành một cái gì khác có giá trị trong cuộc sống của chúng tôi để mà phục vụ cho chúng tôi. Ví dụ như là sao? Đó, ví dụ như chúng tôi có thể lấy những cái sắt của ấm chiến lược ấy, để mà tạo thành những cái cây đục đẽo để mà làm thành dựng thành cái nhà. Chúng tôi làm những căn nhà rất là lớn, có thể chứa được cả 100 người mà không có một cái đinh nào hết. Đây là tôi học từ những cái anh em họ từ công binh Việt Nam họ làm, và chúng tôi dựng nhà tranh vách đất rất là đẹp, mà không thể nào tưởng tượng được là ngày xưa chúng tôi chưa bao giờ được học, nhưng mà khi vào trong rừng thì những cái anh em đã đi trước họ đã dạy chúng tôi được những chuyện như vậy. Thành ra là những cái điều đó giống như chúng tôi sống trong một cái cuộc sống mà rừng rú, mà từ các bàn tay không mà làm đến tất cả. Tôi đã được 2 năm rưỡi. Tôi có thể lấy từ những ván làm thành một cái đàn guitar, và có thể làm cả những sợi dây, dùng sợi dây điện làm thành dây đàn, và nghĩa là chúng tôi dùng đó để mà vui chơi qua ngày, bởi vì mình không biết cái ngày nào mình về hết. Rồi những cái mảnh vụn mà của vỏ đạn chúng tôi đập để đẽo nó, để mà cắt nó rồi thì rèn nó lại thành những cái muỗng hay những cái thìa hay là những cái nhẫn để mà đem về tặng cho gia đình kỷ niệm. Sau 2 năm rưỡi hả? 2 năm ạ? Sau 2 năm rưỡi đó thì vì là không có người làm việc
về chuyên môn, thành ra là Việt Cộng họ mới thả chúng tôi ra lại, cho về để mà phục vụ lại ở trong các bệnh viện. Thì tôi được về làm tại bệnh viện quận Tân Bình ở Sài Gòn. Thì khi vào đó thì họ cho tôi một cái phòng trống, tôi với một cái ghế gãy còn 3 chân, tôi phải tự làm hết trong cái phòng đó. Tôi phải đem máy móc của mình, phải đem dụng cụ và nha khoa mình và thành lập lại. Họ bảo anh làm sao mà anh làm được thành cái nhà vòng phòng nha thì anh làm, nếu không anh không có làm gì không được. Nên chúng tôi phải bắt buộc đó. Và khi làm lúc đầu thì chúng tôi không có đồ đạc gì hết, không có máy móc, không có gì. Chúng tôi cũng cố gắng đem đồ của mình vô làm. Xong thời gian thì tôi có xin với họ là cho tôi tiền để tôi mua thêm một ít những cái vật liệu cũng như là những cái thuốc men để mà chữa trị cho bệnh nhân thì nó mới tốt. Thì lúc đầu họ không đồng ý cho tôi làm. Họ bảo là chúng tôi làm là không có lấy tiền của đồng bào. Tôi nói không lấy tiền đồng bào. Trong khi đó họ phải ra ngoài đi những phòng tư, họ phải trả cả 100 đồng một cái nhỏ răng chẳng hạn. Tôi chỉ cần xin họ cho tôi 5 đồng thôi để tôi mua đủ để mua thuốc để làm, thì những người đó tôi vẫn phục vụ được họ và vẫn có thể làm được công việc một cách tốt đẹp hơn. Thì cuối cùng thì họ đồng ý. Thì sau khi tôi làm được khoảng 1-2 tuần lễ thì họ thấy làm được tiền nhiều quá, họ bảo tôi phải tăng lên 12-30 đồng, lấy tiền đó bỏ vào cái quỹ đen riêng để họ liên hoan. Lúc đó chú có được tăng lương không? Không có tăng lương nào, tiền họ lấy hết. Nhưng mà được cái là mình làm được việc cho đồng bào. Thành thử kiếm sống là chú vẫn dựa lên hợp tác xã này kia đó không hả? Kiếm sống là lương chính phủ. Lương của tôi được 60 đồng một tháng, không đủ để mà ăn uống gì cả, nhưng mà mình vẫn phải tự lập. Thì những người mà chúng tôi làm việc trong cái điều kiện là thiếu dụng cụ, thiếu thuốc men, rất là cực khổ. Rồi nhưng mà họ lại bị họ tìm cách như là bêu xấu và như là làm nhục bằng cách ví dụ như là trong khi buổi sáng vào tôi mặc cái áo choàng để ra làm, trước khi làm việc cho bệnh nhân họ bảo tôi cầm cái chổi ra quét nhà trước, đứng trước mặt tất cả 20-30 bệnh nhân còn ngồi đợi đó, tôi phải ra quét nhà để làm gọi là lao động vinh quang. Sau khi quét nhà xong rồi thì tay chân bẩn nó leo lên làm việc cho bệnh nhân. Và trong khi đó thì trong phòng khám là phòng y tế mà họ nghĩa là đem heo, đem gà, đem bò về, họ nuôi rất là bẩn thỉu, mà trong cái phòng y tế mà họ vẫn làm như vậy. Và cái người mà là giám đốc của tôi đó thì là một vị bác sĩ mà tôi biết thì họ hẳn đã học từ một cái trường học nào ra hết. Họ chỉ cô phải đi học buổi tối, đi học thêm vào lớp 3 về phổ thông. Nên chúng tôi được những người đó, nghĩa là những người chỉ huy là những người như vậy. Đó là lý do. Và khi mà chúng tôi cố gắng mà dạy dỗ cho các em mà thanh thiếu niên vào trong những cái hội gọi là chữ thập đỏ ngày xưa, tức là vào hội hồng thập tự ngày xưa đó, thì các cháu, tôi sẽ cố dạy cho các cháu về vấn đề y tế, thì họ sợ là chúng tôi có ảnh hưởng đến các cháu và lôi kéo các cháu chống đối lại chính quyền. Họ ngăn cấm chúng tôi làm chuyện đó và họ theo dõi chúng tôi và làm rất là khó dễ. Họ sợ chúng tôi có những ảnh hưởng trên người đó và dạy dỗ những đứa trẻ đi theo đường hướng của chúng tôi. Làm việc được khoảng độ hơn 2 năm thì chúng tôi cảm thấy là không thể nào sống được dù là mình cố gắng. Chúng tôi quyết định là phải ra đi. Vì mình không thể nào sống với cái điều kiện mà không có tài chính và cũng không có thể nào mà phục vụ, mà trong khi những người đó không có biết cách để mà giúp đỡ cho mình có thể phục vụ, dù là mình muốn phục vụ cũng không thể phục vụ được. Các anh chị em của chú lúc trong cái thời gian này là kiếm sống như thế nào cơ? Các em nó đi học thì nó bị rất là khó khăn, tại vì lý do là tôi là cái người đi học tập cải tạo. Thành ra là khi vào trường học là phải khai lý lịch 3 đời. Khi cái chính dáng chút xíu nào đến ngụy quân ngụy quyền là nó bị đuổi ra, không được học lên cao nữa.
thành ra bắt buộc phải đi kiếm sống bằng những cái nghề tay chân bên ngoài và không được học cao lên được nữa. Đó là lý do mà chúng tôi cũng phải làm sao phải đi thoát được, chứ nếu không thì vẫn bị chèn ép như vậy. Xong rồi khi mà chủ kiếm cách đi là như thế nào? Tôi phải dành dụm một số tiền, tại vì trước khi đi chúng tôi phải đi kiếm những người nào mà có thể họ tổ chức đi thì cũng phải do người này giới thiệu, người kia giới thiệu. Thì cuối cùng thì tôi có đi vào một cái nhóm tổ chức đi. Thì năm 1980 tôi đi tất cả 6 lần. Lần đầu tiên chúng tôi đi với cái đám tổ chức thì tôi đi từ trên Sài Gòn đi xuống Cà Mau. Cà Mau là cái tỉnh cuối cùng ở dưới cái miền Nam. Thì trên Cà Mau đó có tỉnh Bạc Liêu. Thì khi tôi đi xuống đó thì chúng tôi hẹn là 6 giờ chiều sáng thì tàu sẽ khởi hành. Thì chúng tôi đi đến khoảng 3 giờ sáng, tôi xuống đến đó thì cái tàu đã đi mất rồi. Tại vì một nhóm người xuống trước, họ đã đem người của họ đến, họ lái tàu đi mất, trốn đi mất trước. Chưa mất tiền. Mất tiền mà nghĩa là đi hết. Chúng tôi lúc đó rất là buồn và khóc lóc, tại vì là mình nghĩ mình nghĩa là xui xẻo quá. Mà cũng rất là buồn cười là sau khi đó cái tàu đó khi ra ngoài thì họ không có cái người, họ tưởng là có người lái mà rốt cuộc không có biết ai lái hết. Họ đi ra đến ngoài đường, ngoài khơi, họ sợ quá, họ lại lái trở vô, họ bị bắt lại. Và những người đi đó bị ở tù đến cả 6 năm sau còn chưa trở lại. Thành ra tôi không đi được cũng là một sự may mắn. Sau đó khoảng 4 lần kế tiếp thì tôi cũng đi với cái nhóm đó, nhưng mà cứ lên xuống. Mỗi lần đi là một cái chuyện rất là đau lòng. Mình nghĩ như thế này, không ai muốn bỏ nước ra đi hết á, không ai muốn trả gia đình ra đi hết á. Đi là một sự là hy sinh lớn lao lắm. Tôi là con trưởng trong gia đình, nếu tôi không đi đó mà tôi ở lại đó thì chúng tôi cũng bị tụi nó đàn chèn ép thì cũng chết, hoặc là nó bỏ tù lúc nào không biết. Mà tôi mà đi thì gia đình mới hy vọng là mình có thể học lại hoặc là có thể kiếm tiền mà lo lại cho gia đình sau này được. Còn các em khác thì nó không có khả năng như vậy. Gia đình mới lo là cho tôi là người đi đầu tiên. Đó là lý do mà chúng tôi sẽ đi. Thì tóm góp tất cả từ nhẫn vàng, nhẫn cưới, nhẫn kia, chúng tôi phải bán đi hết tất cả để mà làm sao lo cho một chỗ cho tôi đi. Khi mà đó thì tôi nói đến lần thứ tư. Mỗi lần đi như vậy đó thì cái tâm trạng của lúc tôi đi nó buồn ghê lắm. Mình đi mình không biết có đi được hay không. Mỗi lần đi mà đi không được, đi về không biết là nên vui nên buồn nữa. Buồn là vì mình khi không được, nhưng mà cũng vui là mình không bị bắt, không bị gì hết, mà về còn nguyên vẹn là cũng là may mắn lắm rồi. Và về là phải chôn chui chôn nhủi, lại phải nói cho nó biết là tao đi bị ốm, bị đau rồi, nó vẫn theo dõi, nó đi coi coi mình có đi về không. Rất là khổ. Một lần mà đi như vậy là mình việc tâm cho bao lâu? Mình phải giả là mình ốm đau. Thì tôi đi xe đò từ trên đó xuống mà khoảng độ nửa ngày tới 1 ngày thì xuống đó, mà đi không được thì là phải leo lên là chạy rồi liền ngày hôm sau phải về. Tức là chừng 2 ngày tới 3 ngày là phải về ngay tức khắc, nếu không là có chuyện. Thì nó biết ngay là mình vượt biển, lúc đó nó theo dõi biết ngay mình vượt biển. Thế nên cái kỳ thứ tư đó thì tôi cũng nằm trong ban tổ chức. Tôi đã xuống đến cái tàu rồi thì cái nhóm tổ chức bảo tôi là lên dẫn thêm còn 3-4 người còn sót của tôi đem xuống nữa. Tôi cứ leo lên rồi đó. Thì cái dưới đó cái tàu cũng đi luôn. Tôi đứng trên cái cầu nhìn xuống thấy cái tàu của mình nó đi rồi, mình chỉ muốn khóc nữa. Lại một lần nữa không biết làm sao mà tính. Tại sao mà chú trong ban tổ chức và ban tổ chức có thể bỏ chú? Không, tại vì lúc đó nó bảo là người ta nhảy xuống đông quá rồi, nếu mà tiếp tục đưa lên nữa thì không thể nào đi được nữa, là nó cứ đẩy nhau nó đi thôi. Cái chuyện nó phải xảy ra là xảy ra, mình không biết làm sao được. Nhưng mà cũng lại là một cái may mắn khác là cái chuyến tàu đó đi thì cũng lại bị cướp biển tùm lum tà la. Cũng may mắn họ cũng không gì nhiều, nhưng mà cũng bị rất là cực nhọc mới đến nơi được. Cho đến cuối cùng đó thì hai cái chuyến cuối cùng thì cũng là do một người bà con của tôi tổ chức, thì giao cho tôi để mà tôi giúp dẫn đi. Thì
lần đầu tiên bước xuống thì cũng không có người lái tàu, lại cũng phải leo lên chạy trở về một ngày, xong ngày hôm sau lại trở phải xuống trở lại lần nữa. Thì lần này thì đi đầy đủ. Thì chúng tôi đi được khoảng 36 người. Khi bắt đầu thuyền bắt đầu ra khơi mà ra ngoài cửa biển thì sóng rất là lớn. Nửa một ngày trời chúng tôi nghĩa là cái con tàu bị sóng nhồi lên nhồi xuống, sống dở chết dở. Mà trong đó thì chúng tôi tất cả đàn ông con trai là phải gỡ cái mái tàu ra, lấy cái vải mái tàu đó quấn chung quanh người đó, để đứng như là cái trụ tàu thì cản nước không cho vô trong cái tàu, thì cái tàu mới đi qua được khỏi. Trong khi đó thì các bà các cô thì nằm trong đó cứ là tôi ướt quần ướt áo hết trơn hết trọi, mà mình thì đứng thì nước như chuột lột đứng ngoài thì không ai nói gì cả. Cháu không hiểu, tức là chú quấn cái vải xung quanh người để mà chặn nước đó hả? Vâng, tức là mình đứng giống như một mình sẽ đứng giống như là những cái cọc đó, đứng dàn hàng trước cái mỗi tàu đó, căng nó ra để mà nước nó tràn vào thì nó không chui vào trong cái tàu. Còn những người ngồi trong tàu thì phải tát nước ra. Lúc là chú 36 người, cái thuyền nó to không? Cái thuyền nó khoảng 10 thước, rất là nhỏ, nó nhỏ. Cái thuyền nó nhỏ giống như là, tôi không biết đây có cái hình. Cái thuyền nó to khoảng cỡ này. Tôi số người cũng giống như vậy. Cái tàu tôi không được đẹp như thế này đâu. Cái tàu tôi nó bằng nó được đem cái máy tàu, nó là một cái máy đôi tôm, nó chỉ cho chạy trong ghe, chạy trong sông chứ không phải để trong nước. Cũng may mà nó chạy tuần tuột nó được khoảng 2-3 ngày thì nó bắt đầu nó mòn, nó muốn gãy rồi. Thì cái buồn cười lắm. Lúc tôi đứng như vậy được một ngày thì tôi bị say sóng, rồi tôi nằm bẹp đến một ngày trời. Nhưng mà tôi tỉnh dậy đó, tôi bước ra được ngoài ven tàu, đi đến tôi coi cái người lái tàu, tôi hỏi cái anh lái tàu là bây giờ mình đến đâu rồi. Thì tôi thấy anh ngồi, anh đang tụng kinh. Tôi hỏi tại sao vậy, cái gì vậy. Anh bảo với tôi là tôi đi lạc rồi, ông ơi tôi đi lạc rồi. Tôi bảo tại sao đi lạc cái gì. Tôi mới coi lại cái la bàn anh để. Thì anh quay vào cái chỗ, anh bây giờ nhìn ngoài trời thấy toàn biển không biết đến đâu cả. Anh sợ quá. Thì tôi mới nhìn vào chỗ la bàn thì tôi thấy là anh để cái chiều hướng đi là 240 độ. Thì thật sự anh muốn quay về 270 độ. 270 độ là cái hướng mà sẽ đi vào thằng Thái Lan. Mà theo 240 độ lại là cái hướng đi về Mã Lai. Chính vì cái điều sai lầm đó mà lại là một cái điều rất là may mắn cho chúng tôi chẳng gặp một cái đám cướp nào hết. Chúng tôi đi 3 ngày 2 đêm không có bị gì hết, mà chỉ có cái là rất là cực khổ. Tại vì là trong ngày đầu khi mà tôi còn nằm bẹp đó thì tất cả những người nằm trong tàu họ lấy nước ngọt của mình để dành 10 mấy thùng nước ngọt, lấy ra đánh răng rửa mặt. Chết rồi. Tôi tỉnh dậy tôi nhìn lại chỉ còn gần một nửa thôi. Đấy, làm sao như vậy mà sống chết được. Tôi mới hỏi là không được, cấm hết, không ai được đụng vào một cái thùng nước nào hết tất cả. Chúng tôi mỗi 1 giờ đồng hồ đó, mỗi một người chỉ được một cái nắp, cái bình nước thôi mà uống cầm hơi. Tôi cầm hơi được gần 2 ngày thì hết nước. Vừa lúc hết nước thì chúng tôi may mắn là bắt đầu nhìn thấy, bắt đầu sợ rồi thì mong có trời mưa thôi. Mưa xuống là nước ướt vào quần áo thì là vắt nước ra mà lấy nước mà uống cho đỡ khát thôi. Lúc đó là bắt đầu muốn loạn rồi. Tôi ngồi trên boong tàu nhìn xuống ra ngoài biển thì những cái con cá mập nó cứ nhảy lên nhảy xuống ngoài đó. Mình thì mới đầu ngồi thò chân xuống nước thì thấy vui lắm. Thế nó nhảy vào 3 cái thì thôi rút càng lại ngồi cho yên, tại vì là sợ quá. Mà không dám nói to, tại vì nếu nói to những người kia họ chỉ lăn một cái là cái tàu lật luôn. Mà mấy cái bà mấy cô ngồi đó thì mới đầu tôi tưởng là ai cũng có bầu hết. Mỗi người ôm một cái bụng to lắm. Thế ra mỗi người ôm một cái bụng thức ăn ở trong đó, như cái bụng bầu vậy đó. Rất là buồn cười. Nhưng mà thôi thì cũng may là tôi cũng không bị sao cả. Lúc đến đó thì chúng tôi thấy một cái tàu đánh cá thì tôi lấy cái ống nhỏ tôi lên coi thì thấy đó là người Nam Dương. Bắt đầu thì tôi sợ là chúng tôi chưa ra khỏi cái hải phận Việt Nam, nhưng mà tốt cuộc thì theo tôi tính đi 3 ngày như vậy thì bắt buộc tôi đã phải đến Mã Lai hoặc là Nam Dương rồi.
Thì theo cái đó thì đúng là chúng tôi đã đến Nam Dương, gần đến Nam Dương. Thì cái tàu đó nó mới chỉ chúng tôi là đi vào theo con một nó sẽ nhìn thấy một cái ánh đèn pha, cho nên đó là cái đèn của Hải Đăng đó. Đó là cái góc biển của Mã Lai. Thì cứ đi theo cái góc biển đó, cứ đi theo đúng cái góc đó, đi vào đúng nửa ngày chúng tôi đến bãi biển. Đó là cái góc Terengganu, tức là cái bãi biển Terengganu. Cái nơi đó là cái nơi mà nhiều tàu mà bị vượt biên đã đắp vào trong đó. Thì nhờ như vậy mà chúng tôi đi đúng nửa ngày sau thì chúng tôi vào thẳng được chỗ đó. Thì đúng lúc đó là cái tàu nó cũng muốn vỡ rồi. Thì chúng tôi mới phá vỡ tàu và leo lên trên bờ. Thì may mắn quá thì mới kêu người dân ở đó thì nhờ họ đi kiếm. Thì họ mới kêu cái người của bên hội chữ thập đỏ, tức là bên hội Hồng Thập Tự của Mã Lai, họ đến xuống đưa chúng tôi vào trại tị nạn. Thì cùng một lúc đó thì chúng tôi gặp một cái tàu khác cũng bị cướp tan nát hết trơn hết trại. Họ cũng đến Gom Thấp, và cùng một lúc đó thì chúng tôi được lên cùng với nhau. Cái này là năm nào ạ chú? Vào năm 1980, vào tháng 4. Tôi đi ngày 23 và tôi đến Mã Lai là ngày 27 tháng 4. Lúc đó là chú mấy tuổi? Lúc đó tôi 30 tuổi. Rồi xong rồi khi mà tới Terengganu rồi họ đưa chú tới đâu? Khi vào đó rồi đó thì họ cho chúng tôi ăn và rồi đưa vào trong trại tị nạn, tạm trú ở đó. Và họ sắp xếp cái chuyến tàu để đưa chúng tôi ra đảo cái trại tị nạn Vi Đông, Pulo Vi Đông. Thì đó có nơi đó, lúc đó người Việt đó rất là đông, tôi nghĩ là phải trên 100.000 người, trên cả 100.000 người trên lúc đó. Và lúc đó thì lúc chúng tôi là bắt đầu đã đỡ rồi đó. Thì đúng ngày 30 tháng 4 thì tàu đưa tôi vào trong trại tị nạn Vi Đông. Cái điều kiện sống ở nơi trại nó như thế nào? Khi tôi bước vào trong đó, khi tôi rất là may mắn là tôi vừa bước lên trên cái cầu Chesty. Cầu Chesty là cái cầu để bước vào trong cái Vi Đông. Tất cả ai đến Vi Đông đều đi vào cái cầu đó. Tiễn đưa người đi cũng từ cầu đó, và đi về cũng đi bằng cái cầu đó. Khi chúng tôi bước vào đó thì tôi gặp được một người bạn học dưới tôi mấy lớp. Anh nói là nha sĩ, anh đến đó trước rồi. Anh chạy đến, anh kiếm ra tôi ngay, tại vì họ nghe nói thông báo trên cái loa trong cái đảo đó nói là có một người nha sĩ đang lên trên này. Thì anh bạn đó anh đang làm ở trong cái phòng y tế của trại tị nạn Vi Đông, và anh đang được chuẩn bị để đi định cư rồi. Anh đang kiếm người để thay thế cho anh ở đó. Anh mừng lắm, anh chạy xuống kiếm tôi đó. Và may quá tôi vừa bước lên đó thì đã gặp được anh rồi. Thì tôi bước lên đó, trên người tôi chỉ có một cái quần đùi, một cái áo may ô thôi. Và trên người tôi còn được có một cái quyển kinh và một cái lá bùa. Cái quyển kinh với cái lá bùa là khi mà trước khi đi đó, mẹ tôi đã xin cho tôi để mà cầu mong cho được đi một cách bình an. Lá bùa với cái quyển kinh này, cái lá bùa. Lá bùa nó để cái gì đó? Tôi không biết nó là cái gì chứ, thì tôi cũng giữ để đó. Thì chắc là cũng may mắn, và trong đó tôi nhét được 5 đồng đô la tiền Mỹ. May mắn là tôi còn nhét được vào đó 5 đồng đô la tiền Mỹ. Thì nhờ 5 đồng đó mà tôi sẽ nhờ những người trên đảo sắp sửa đi định cư đó, họ đánh điện tín về cho gia đình biết là tôi đã được đến bình an. Thì như tôi đã nói chuyện mà tôi gặp anh bạn đó, thì anh dẫn tôi lên trên bệnh viện sick bay ở trên đó, giới thiệu với lại ban giám đốc ở đó. Và anh cũng có 1-2 căn nhà có sẵn ở đó. Lúc đó ở trại Vi Đông đó, một căn nhà nó tốn là 2 cây vàng, ít nhất phải mua là 2 cây vàng. Nhưng mà chỗ đó cũng một may mắn là có một số người họ bắt đầu đi định cư rồi, thành ra là những cái người để lại đó thì tôi thì được có người để lại cho không, tôi không tốn đồng nào hết. Tôi có được 2-3 căn nhà cho đó, thì những người đi trong tàu tôi cũng được hưởng ké. Nhà họ cũng xuống thì họ cho tôi phát cho tôi thức ăn đồ hộp, rồi đi lên kiếm quần áo mặc đỡ thay thế trong đó, thì cũng may mắn. Thì ngày hôm sau thì tôi bắt đầu lên làm việc trên đó. Thì lên làm trên đó thì chỉ có tôi với lại là nha sĩ mà thôi.
Còn một số các anh em bạn khác đó thì họ là những người nha công, không biết là cháu có biết nha công là gì, đó là những denturist. Thật sự ra là họ là những người cũng hành nghề nha ở Việt Nam, nhưng mà cha truyền con nối mà không có bằng cấp, không học trường học nào hết. Nhưng mà họ cũng làm tất cả những chuyện nhổ răng, chám răng, làm răng hết tất cả như thế. Lúc đó cái nhu cầu là như thế nào? Cũng khá nhiều, nhiều khá đông đảo, tại vì cũng cực lắm, rất là cực. Thì là một người làm không bao giờ xuể nổi hết. Và tôi mới kêu tất cả các anh em đó vào, rồi tôi huấn luyện lại cho họ những cái căn bản mà dễ nhất để mà họ có thể giúp mình làm. Những cái ca dễ thì tại vì họ cũng biết một số căn bản rồi, mình chỉ thêm những cái trick để cho họ làm cho mau hơn và tốt hơn thôi. Thành ra những cái kia nào khó thì tôi sẽ làm, cái nào dễ thì tôi giao cho họ làm. Thành ra là tôi rất là khỏe, tại vì là tôi có thể giải quyết được thoải mái hơn rất nhiều so với lại những người đi trước tôi mà đã làm, tại vì là họ làm một mình rất là cực. Cái đó là lúc đó là chú làm thiện nguyện, có thu tiền không? Không có thu tiền gì cả, tức là làm phục vụ cho. Tức là khi mà mình lên đảo thì mình cũng phải đi kiếm một công việc gì làm, thì những công việc đó thì mình được may mắn là mình được làm trong cái nghề nghiệp của mình, thì là đúng là rất là sung sướng lắm rồi. Thì đây là tôi có những cái hình ảnh khi mà tôi ở trại tị nạn, tôi đã làm ngồi trong cái phòng nha khoa. Ok, thôi để tính sau thì cũng không cần thiết lắm. Thì mục đích của tôi lên đó là tôi muốn đi càng mau càng tốt. Thì mình muốn đến một nơi nào ổn định chỗ ở thì mà còn giúp đỡ gia đình. Thành ra là tôi đã được 3 phái đoàn phỏng vấn, là phái đoàn Mỹ, phái đoàn Úc và phái đoàn Canada. Mỹ thì bởi vì tôi là cựu chiến binh, thành ra là họ đồng ý nhận tôi, nhưng mà họ nói là hiện tại thì Mỹ chỉ hốt, nghĩa là chỉ có nhận người ở Thái Lan là chính thức, còn Mã Lai thì phải đợi cả 1 năm nữa thì mới có thể đi được. Tôi từ chối Mỹ, tôi nói với ai cho tôi sớm nhất tôi đi thì phái đoàn Canada nhận tôi, với một điều kiện là khi đó họ nói với tôi là tôi phải ký một cái giấy là tôi không đòi hỏi là được trở lại hành nghề khi mà tôi đi, tôi không được quyền đòi hỏi chuyện đó. Tôi bảo thì tôi cũng cứ ký, rồi sau đó đến nơi để tính sau, chứ còn bây giờ tôi cứ ký thì tôi đi đã. Và cuối cùng thì họ nhận tôi đi. Thì chỉ chân khoảng hơn 6 tuần lễ thì tôi được chuyển sang một cái trại chuyển tiếp ở tại Kuala Lumpur, đó là Sunri Beji đó. Thì cái trại từ đó để mà mình làm những cái thủ tục mà đi định cư. Thành thử chú ở bên đó bao lâu? Tôi ở trên 6, 7, 8 tuần lễ vậy đó. Và sau đó thì tôi qua bên trại chuyển tiếp, tôi ở cũng 6, 7 tuần nữa. Thì sau đó thì có cái chuyến, họ sắp xếp được chuyến bay, thì vào 11 tháng 7 đúng 11 tháng 7 năm 80 thì tôi đến Canada. Chị tới thành phố nào? Tôi đến phi trường Mirabel ở bên Montreal. Tới đại đó chúng tôi được khám sức khỏe, cũng như là làm những cái thủ tục mà nhập cư cho nó hoàn hảo. Rồi sau đó thì tôi được chuyển về, họ bắt đầu phân phối đến các cái tỉnh nhỏ. Thì những người nào có gia đình thì thường được đưa đến những cái tỉnh lớn hơn. Còn những cái đám mà như chúng tôi gọi là mồ côi, tức là độc thân tại chỗ, dù là có gia đình nhưng mà đi một mình, đàn ông con trai, thì phải đi về những cái tỉnh nhỏ nhỏ để mà làm về lao động. Lúc đó chú biết người ta đặt chú đi Edmonton? Dạ không, người ta đưa tôi về Lethbridge. Tỉnh Lethbridge là một tỉnh nhỏ ở bên miền nam của Alberta. Thì đi cùng với tôi thì có 6 anh em độc thân. Thì họ cho vào ở mua một căn nhà, thuê một căn nhà cho chúng tôi ở chung với nhau. Lúc đó chú biết cái gì về thành phố Lethbridge? Chưa bao giờ biết Canada là cái gì cả. Chú nói tiếng Anh lúc đó? Chứ nói được tiếng Anh cũng tương đối lõm bõm thôi, không là, nhưng mà hiểu nhiều hơn là nói. Tại vì là ở Việt Nam mình không có cái điều kiện để mà nói chuyện. Mình học từ trung học như một sinh ngữ, như là
là second language nhưng mà không bao giờ được thực hành, như là nói rất là kém, nhưng mà hiểu, nghe thì hiểu nhưng mà nói thì không nói được. Cảm tưởng đầu tiên của chú về thành phố Lethbridge như thế nào? Đây là một cái thành phố rất là nhỏ. À, mình quen ở Việt Nam cái thành phố nó đông người đi ra đi vô, đông ngộp người. Bây giờ mình sang một cái thành phố đi ra đi vô, tôi ở cái nhà tôi nó ở gần góc ngoài của thành phố, thành ra là một ngày tôi nghĩ có chừng 10 cái xe hơi đi ngang thôi, chừng 10 cái xe, nhưng là thật sự là nó buồn không thể tưởng tượng được. Mà người Việt Nam mình cứ nghĩ là thứ bảy chủ nhật thì thường thường mình ra phố chơi đi dạo đông vui lắm chứ gì. Thế thứ bảy chủ nhật tôi ra ngoài cái phố không tới một người ngoài đó. Và lúc đó ngày xưa thì chưa có mở shopping, không có mở vào chủ nhật thứ bảy đâu, chỉ có trong tuần thôi. Và buổi tối thì vắng teo, không còn ai hết. Tôi cái là không tưởng tượng là mình ra ngoài trên phố chỉ có một mình đi trên phố, không ai trên phố cả. Nhưng mà có cái tình trạng rất là yên tĩnh và tốt đẹp. Thành thử mấy cái ngày đầu tiên là chú tới là đã có cái căn nhà cho chú rồi ha? Dạ không, họ đã thuê một căn nhà cho chúng tôi. À, ở chung với lại những người mà tới cùng chuyến. Dạ vâng, cùng chuyến 6 anh em tôi đã ở chung một phòng, ở một nhà. Thì họ giúp đỡ những cái gì khác nữa? Họ cho trợ cấp trong 2 tuần lễ đầu, tiền ăn trong 2 tuần lễ đầu, và bắt đầu họ dẫn tôi này đi xin việc. Chú có nhớ có một nhân viên nào từ thành phố? Dạ có, nhưng mà tôi không nhớ tên, có tên Đại An hay cái gì đó tôi không nhớ hết, tôi quên rồi. Nhưng mà đại khái thì chúng tôi được dẫn đi xin việc. Thì tôi được xin một công việc làm rửa chén ở trong một cái khách sạn, lương là 3 đồng 1 giờ. Làm rất là cực nhọc, chưa bao giờ trong cuộc đời tôi chưa bao giờ rửa chén hết, nhưng mà vừa rửa chén mà lại vừa bị sai vặt, như là, nhưng mà chúng tôi cũng rất là happy, tại vì là mình cũng đi được làm việc đó là cũng đã có tiền. Thì những tiền lương đầu tiên của 23 kỳ đầu tiên là 6 anh em chúng tôi góp tiền lại tất cả, nghĩa là ăn uống dành dụm. Thì sau được 1 tháng tới 2 tháng sau thì chúng tôi mua được một cái xe hơi 300 đồng. Thế là cũng may là có một anh biết lái xe. Thì anh đó anh không biết tiếng Anh, mà chúng tôi dạy cho anh đi học để thi cái bằng lái bằng tiếng Anh. Hồi đó thì nó dễ lắm, nó chỉ có chừng 20 câu hỏi. Thì thật ra là tôi này học thuộc lòng những câu hỏi đó rồi thì dạy cho anh vào anh thi, anh đậu. Anh biết lái, tôi không biết lái, thì anh học đậu lý thuyết, anh vào học lái thì anh học lái được. Còn tôi thì học lái sau, tức là phải tháng sau thì tôi mới học lái được, nhưng mà tháng đầu thì có anh học lái. Thì chúng tôi sau 1-2 tháng thì chúng tôi cũng lái được xe, cũng đi được lại, cũng vui lắm. Chú đi đâu? Không, tức là chúng tôi buồn cười lắm. Chúng tôi có một cái xe, 6 anh em nghe nói ở Calgary band đẹp lắm. Tôi chỉ thấy trên hình ảnh thôi, chưa bao giờ thấy trên sự thật hết. Hình như là 6 anh em chúng tôi leo lên cái xe cả cỗ 300 đồng, chạy nghĩa là 3 tiếng đồng hồ lên đến band. Chạy mà chạy không biết trời đất là cái gì hết. Nghĩa là người ta cho chạy 100 cây số, chúng tôi chạy 150 cây số. Là lúc mà đi thì vui lắm, chạy nó mạnh đến nỗi mà cái ống bô của xe rớt trên đường luôn, không biết là rơi bánh ống bô, về nhà biết là xe mất cái ống bô rồi. Rất là buồn cười. Nhưng mà về nhà sau khoảng nửa tháng sau chúng tôi nhận được một cái ticket là bị máy bay trên trời bắt xuống, chạy quá tốc độ, phạt hết 200 đồng. Rất là vui, đó là những cái kỷ niệm rất là vui của anh em chúng tôi. Nhưng mà sau đó thì chúng tôi được đi học mà thêm về ESL buổi tối. Thì đi học mà trong đó thì có một số người Việt Nam đã đến Lethbridge trước chúng tôi mà khoảng độ 3 tháng. Thì chúng tôi tụ tập lại được khoảng độ 70 người, kể cả vừa đàn bà, trẻ con, người lớn, thanh niên, tất cả chúng tôi khoảng 70 người. Việt Nam. Thì sau 3 tháng thì chúng tôi tổ chức cái Tết đầu tiên của người Việt tại hải ngoại. Thì anh em chúng tôi họp lại với nhau. Những người đàn bà, người lớn già thì lo nấu ăn,
dọn dẹp. Còn những người trẻ như chúng tôi thì tập văn nghệ, đàn hát rồi thì múa vai cũng vui lắm. Thì còn trẻ con thì làm đồ chơi. Thì chúng tôi tổ chức được một buổi văn nghệ cho khoảng độ 300 người tham dự. Trong đó là hầu hết là những người chủ hãng của những nơi làm việc chúng tôi, những người bảo lãnh, những gia đình đến đây, hoặc là những người thầy giáo dạy học chúng tôi, là những người láng giềng. Thì họ rất là thích, tại vì là chúng tôi không có nón lá, chúng tôi lấy giấy bọc thành nón lá, rồi chúng tôi mặc quần mặc áo, vay lấy mấy cô với bà cũng vay lấy quần áo, rất là vui. Đây là lần đầu tiên mà những người ngoại quốc được nhìn thấy, người ở đó mà nhìn thấy cái văn hóa của người Việt chúng tôi, thì chúng tôi rất là hãnh diện về cái chuyện chúng tôi đã làm được như vậy. Chú làm cái buổi Tết ở đâu? Tại Lethbridge đó, tức là một cái trường học, một cái trường học, cái sân của trường, một cái gym của cái trường học. Đây là chúng tôi đã làm. Tức là Tết Trung Thu cho các cháu của chúng tôi này. Tết Trung Thu của các cháu chúng tôi đã làm. Là cũng rất là vui. Thì chúng tôi đã lập một cái hội ái hữu người Việt ở đó. Đầu tiên chúng tôi cũng làm lại, rồi thì cuối tuần họp mặt lấy nhau, rồi thì nấu ăn, rồi thì nghĩa là tâm sự, rất là vui. Chú đi học ESL là không có cần trả tiền học miễn phí? Dạ được miễn phí. Xong rồi ngoài cái việc chú làm việc rửa chén có lâu không? Tôi làm được 3 tháng thì sau đó có một cái người, cũng rất là may mắn cho tôi là có một cái ông nha sĩ ở Lethbridge. Ông muốn đi làm thiện nguyện ở một cái trại tị nạn. Thành ra ông nghe nói tôi là một người tị nạn, đến từ trại tị nạn, thì ông mừng lắm, ông bảo muốn gặp tôi để hỏi thăm về cuộc sống trại tị nạn như thế nào. Thì tôi đến gặp ông thì may mắn thì tôi mới hỏi. Thì sau khi nói chuyện xong thì tôi có hỏi thăm ông là tôi có ý định là mình muốn học lại để hành nghề nha sĩ tại Canada, thì ông nghĩ thế nào. Thì ông mới nói là tao nghĩ là khó lắm, mày không thể làm được đâu. Tức là tôi sẽ cố gắng hết sức thôi, và ông có thể giúp tôi được gì không? Thì ông có thể cách nào cho tôi có thể vào trong cái phòng nha để ngồi xem, hoặc là coi, hoặc là làm những công việc gì có dính dáng đến nha khoa để tôi có thể nhớ lại. Tại vì nếu mà hành nghề mà không làm, ngành nha mà không làm trong vòng vài 3 tháng là chân tay cong hết, không làm nổi nữa. Ông bảo tao nghĩ tao không thể nào cho mày làm trên bệnh nhân hoặc là đứng trên đó gần được đâu. Mà rốt cuộc thì ông mới nghĩ một cách khác. Ông bảo tao có một cái phòng lab, dental lab, thì tao có thể, tao không tin là nha sĩ có thể làm tiền lab giỏi lắm. Tôi nói ông là tao làm lab giỏi lắm, tao rất là khéo tay, mày làm ơn cho tao thử đi, nếu tao làm cái gì dính nhang nhà cũng được. Thì nói vậy thôi, tao thứ cho mày thử xem thế nào. Thì tôi đến trong cái phòng đó tôi làm, thì tôi được vào làm và nhận vào làm. Họ cho tôi làm thử vào 1-2 tuần lễ, thì những người trong nhân viên trong đó rất là thích tôi, tại vì họ thấy tôi rất là cố gắng và cũng biết làm, và cũng chịu học hỏi mà cũng chịu khó làm. Tại vì tôi có học về lý thuyết nhiều mà thực hành không nhiều, nhưng mà nhờ như vậy, nhưng mà mình khéo tay thì mình cũng làm được thôi. Công việc ở Dental Lab là công việc gì? Chúng tôi phải mới đầu chỉ đổ mẫu thôi, làm đổ mẫu rồi đấy, nhưng mà dần dần thì họ cho tôi làm những công việc như là sửa răng giả rồi xếp răng lên. Thì mà mới đầu thì họ làm thì tôi làm hơi chậm, nhưng mà chừng 1-2 tháng sau tôi làm rất là khéo và rất là mau. Tôi làm rất là có kỹ thuật, thành ra là họ vui lắm, họ rất là thích, họ vui làm, thành ra là sau đó họ nhận tôi ngay. Với cái khác biệt giữa cái kỹ thuật mà với cái Dental Lab này với lại cái công việc của chú ở Việt Nam nó khác Đương nhiên là nhau nó khác nhau, vì là công việc lab là công việc của người thợ, tôi là công việc của nha sĩ. Nhưng mà căn bản thì chúng phải học giống nhau hết. Nhưng mà thí dụ như là cách xếp răng như thế nào, cách làm như thế nào thì chúng tôi phải làm giống nhau như thế thôi. Thành ra là, nhưng mà mình có cái đầu óc cao hơn, tại vì mình là cái người học cao hơn đó, nên là mình có những cái khéo léo của mình để mình làm nó mau hơn mà vẫn đẹp hơn. Nên là nhiều khi những cái người sau khi tôi làm xong mà đưa vào, mà những cái người nha sĩ mà họ mà có trở ngại, chính họ cũng kêu tôi vào
đến đến trong cái phòng mạch để mà giúp ý kiến họ để mà sửa lại trong trường học. Thành ra là tôi rất rất là khéo về vấn đề làm đánh giá. Điều này giúp tôi rất là nhiều trong vấn đề học thi lại cái bằng nha khoa ở về sau này. Với thêm một câu hỏi nữa là cái vật liệu với lại cái dụng cụ người ta xài ở bên đây nó có khác Giống ở hệt. bên Việt Nam? Giống hệt như chỉ có cái là nó tốt hơn một chút thôi, chứ hầu như là kỹ thuật giống nhau. Tại vì khi chúng tôi học ở trường nha khoa ở Sài Gòn đó thì là người Mỹ đem tất cả những kỹ thuật cũng như sách vở của Mỹ mới nhất của bên Mỹ để vào dạy trong trường nha khoa Việt Nam. Và tất cả những kỹ thuật đó, ngay những sách vở của Mỹ chúng tôi cũng đã học, chính vì những sách vở đó đã dạy cho chúng tôi lấy lại được cái bằng một cái lý thuyết nha khoa ở Canada cũng rất là dễ dàng. Tại vì chúng tôi phải học qua sách Mỹ ở tại Việt Nam rồi. Mà những cái chương trình đó là chương trình dạy cho nha khoa ở Canada và Mỹ. Thành ra tôi rất nhiều may mắn trong những chuyện này. Thành ra là rất nhiều người phải đến cả chục năm không lấy lại được ngành nghề, nhưng mà tôi chỉ còn chưa đến 2 năm tới 3 năm tôi đã lấy lại bằng cấp. Lúc đó là chú phải mượn tiền để mà đi học lại. Tôi đi làm trong Dental Lab được trên 1 năm trường thì tôi để dành được tiền cũng khá khá. Tôi quyết định là bỏ việc và đi về Montreal để mà tìm lại một số các bạn nữ cùng một nghề mà họ đang học lại và nhóm lại với nhau để học lại. Thì đến năm 82 tôi trở về Montreal. Tôi vào đó thì tôi gặp lại, tôi đã thi lại được cái bằng lý thuyết của nha khoa đó rồi. Thì đó ở trường đại học Montreal lúc đó nó có một chương trình nó gọi là Recycla, tức là một chương trình để huấn luyện cho những người nha sĩ ngoại quốc không muốn hành nghề lại tại Quebec nhưng mà chưa có được huấn luyện lại thì họ có thể cho mình được vào huấn luyện phải chặt, rồi họ sau đó thì phải đi làm cho Quebec ở cái tỉnh xa trong vòng 2 năm và sau đó thì mới được hành nghề chính thức. Cho hỏi là tại sao mà chú lại muốn về Montreal để mà học? Tại vì ở Montreal có rất nhiều những người cùng một ngành nghề với chú và có điều kiện để học lại, còn những cái tỉnh khác thì không có. Mà chú cần coi như là cái sự hỗ trợ hay là sao? Đúng rồi, ở đó thì mình mới có những cái người bạn cùng có sách vở, cùng có khi mình ngồi học lại với nhau thì mình mới trao đổi được cái kinh nghiệm học. Bởi vì nơi đó thì có một số anh em đã trở về và đã thi học lại rồi. Trong đó có một số người Việt Nam đã thi đậu cái bằng của Quebec để mà làm hành nghề tại Quebec rồi. Ra mình có nhiều cái resource, tức là những cái giờ giúp đỡ nhiều hơn. Trong khi đó ở các tỉnh nhỏ khác mình không có. Riêng chỉ có Montreal, lúc đó tôi nghĩ chỉ có Montreal có. Với lại Toronto có 1-2 người Việt Nam nữa thôi. Ngoài ra không có ai ở đó hết. Và cái ngôn ngữ học của chú là ngôn ngữ là tiếng Pháp hay là tiếng Anh? Lúc đó tôi phải về học tiếng Pháp. Mà chú đã biết tiếng Pháp từ bên Việt Nam? Tôi cũng học cả tiếng Pháp lẫn tiếng Anh ở Việt Nam. Tiếng Pháp của chú là tương đối là dễ tiếng hơn hay tiếng là Anh giỏi khá hơn? hơn tiếng Anh hồi đó. Lúc đó, bây giờ tiếng Pháp tôi thì dở hơn. Nhưng mà hồi đó là tiếng Pháp tôi giỏi hơn tiếng Anh. Thành thử cũng có một chút lợi tức là chú học và Vâng, chú thi cái bằng tiếng. Vâng, tôi nói tiếng Pháp, tôi lúc đó viết được, nghe được, mà tôi không nói được. Tại vì người Quebec nói tôi không nghe được. Tới 6 tháng tôi ở đó tôi không nghe gì cả. Tôi vô tôi học, tôi không nghe được tiếng Anh. Cho đến phải hơn 6 tháng tôi mới quen với tiếng nó và đầu nghe được. Thì như tôi nói, tôi thi vào thì cái chương trình đó nó có ba cái kỳ được học. Thì 2 kỳ, cái kỳ tôi vào đó, cái năm đó được học 1 năm, thì tôi chỉ kỳ vào cái năm cuối cùng mà họ nhận vào đó, tôi thi tuyển vào đó và tôi được đỗ trong đó. Thì trong đó có 9 người thì có 7 người Việt Nam, 1 người Lào và 1 người Tây, người Parisian. Thì lớp tôi vui lắm, thì vô rốt cuộc thì tất cả lớp nói tiếng Việt không. Mấy người phụ đó cũng nói tiếng Việt luôn, rất là vui. Mà được gặp cái ông phó khoa trưởng đó rất là dễ thương. Ông rất thương tụi tôi và ông bảo tao sẽ giúp tụi bay hết lòng để tụi bay có thể học thi lại được ở đây. Thành ra là chúng tôi được vào đó thực tập trên người được 1 năm trường, trên người trong các cái máy móc của nha khoa tại đó. Và năm đó, cái năm tôi thi lại đó, cái năm đầu tiên mà cái cuộc thi nha khoa toàn quốc của Canada được tổ chức tại Montreal.
Trước bao giờ một năm nó tổ chức có 2 kỳ thi thôi, một kỳ là ở bên Vancouver, một kỳ ở Toronto, chưa bao giờ tổ chức cả Montreal hết. Và năm đó là năm đầu tiên có một cái người trưởng của cái hiệp hội nha sĩ đó là người Quebec, ông đòi hỏi là phải đưa về Montreal và làm cái cuộc thi đó tổ chức tại chính đại học Montreal, là nơi tôi đang học. Thành ra là không thể nào nói là cái nào mà có thể may mắn mà nó đến cùng một lúc như vậy. Còn nếu không thì là chú phải bỏ tiền túi để Đúng mà rồi. đi Nếu mà cái tổ chức nó ở Toronto thì chúng tôi phải bỏ rất là nhiều tiền bạc. Thứ nhất là tiền bạc đóng tiền thi là một chuyện, đã là nhiều rồi. Tiền bạc thứ hai đó là mình phải mướn phải cung cấp cái người bệnh nhân riêng của mình. Mà người bệnh nhân đó nhiều khi là cái người nào mình không biết, là mình phải mướn họ là phải trả tiền lương cho họ đi, họ phải bỏ công ăn việc làm, họ phải đi thế nào, họ phải cho vé máy bay hay là transportation để cho họ đi, cho chỗ ở, cho họ vui, họ phải entertain họ, nếu không thì họ sẽ không làm cho mình, họ không đến ngồi làm, tại vì chúng tôi phải thực tập và thi trên chính bệnh nhân thật sự chứ không phải làm trên đấy. Nghĩa là mình phải nghĩa là cố gắng nghĩa là nâng đỡ, nghĩa là họ ghê lắm, năn nỉ họ ghê lắm, họ chỉ làm không chịu bằng lòng một chút xíu là mình rớt ngay. Mà rất may mắn là lúc đó tôi lại có thi tại Montreal, thì nhà tôi có được một số bạn ở Montreal, chính vợ tôi đó là một bệnh nhân của tôi trong ngày hôm đó luôn đó. Chúng tôi mới làm tôi rất là may mắn là tôi làm rất là thành công. Tức là cái đó là chú gặp vợ của chú ngay lúc đó hay là sao? Dạ, tôi khi mà tôi trở lại, tôi đến Canada năm 80 thì tôi đã liên lạc lại với lại cái người bạn gái tôi, thì chúng tôi có gặp lại nhau và chúng tôi sau khi tôi về bên Montreal thì chúng tôi mới làm đám cưới. Thì năm 82 thì chúng tôi đã làm đám cưới xong, lúc đó thì chúng tôi mới làm đám cưới. Tức là họ cho mình phép để mà khi mà mình đi thi là cái bệnh nhân của mình là làm ai cũng được, vợ chồng cũng được, không sao. Dạ vâng, không sao cả. Không sao cả. Nhưng đó thành ra là có rất nhiều chuyện may mắn đến cùng một lúc. Như là tôi trong vòng chỉ hơn 1 năm trường thì tôi đã lấy được bằng cấp lại. Sau khi đã và cái bằng cấp của tôi đó thì không phải là bằng Quebec. Lúc đó thì Đại học Montreal lại cho chúng tôi biết là tại vì họ không có bắt buộc chúng tôi phải đi làm 2 năm ở xa nữa, mà chúng tôi chỉ cần đóng 2.000 đồng bạc tiền học phí thôi là họ thả cho tôi không phải đi 2 năm. Tại sao vậy? Tại vì là họ thấy cái chương trình đó đủ rồi, họ không cần thiết nữa. Thành ra là nhưng mà chúng tôi phải tự thi lấy bằng, thì nha, chuyện thi lấy bằng đó là cái chuyện khó nhất mà chúng tôi lại tự làm lấy được. Trong khi đó nếu mà họ đồng ý cho chúng tôi đi làm, tức là họ phải cung cấp bằng cấp cho chúng tôi. Nhưng mà bằng cấp đó chỉ được làm ở Quebec mà thôi, không được làm ở các tỉnh khác. Còn bằng của tôi thì là bằng national, tức là bằng toàn Canada, thì tôi có quyền đi khắp Canada. Sao mà chú được bằng thì chú muốn đi đâu? Thì việc đầu tiên tôi cũng có đi thử một vài nơi. Tôi có đi Toronto, đi Ottawa, đi Montreal. Thì cuối cùng thì tôi thấy rằng là nơi nào tôi cũng không có thấy thích lắm. Mà tôi thấy cuộc sống của tôi phía miền Tây này, tôi thích rất nhiều khi mà thời gian tôi làm việc ở miền Tây này. Tôi rất thích cái người miền Tây ở cái chuyện là họ làm việc rất là cần cù, nhẫn nại và rất là mau lẹ, effective. Thành ra là tôi thích cái cách làm việc ở đây. Tôi nói là thứ nhất, và thứ hai nữa là chưa có một nha sĩ người Việt Nam nào ở các tỉnh miền Tây này hết. Tôi nói tại sao mình phải, trong khi một đống những người khác ở đó rồi, mình lại phải đấu tranh với một số người khác. Thế tại sao mình không về một nơi thoải mái một mình làm thì tốt hơn. Và do đó tôi quyết định là tôi trở lại miền Tây làm việc. Đây là một cái quyết định cũng rất là mạo hiểm, nhưng mà đồng thời cũng là một quyết định rất là sáng suốt, bởi vì là tôi có thể làm việc cả 10 mấy 20 năm không có một người competition nào hết. Thành ra là vấn đề khách hàng đối với tôi không phải là vấn đề quan trọng nữa. Vậy chú lúc đó là vì sao mà chú chọn tới Edmonton để mà chú? Lúc đó thực sự tôi muốn về Calgary, tôi phải muốn về Edmonton.
Thế nhưng mà lúc đó em tôi có một người em trai đi cùng với tôi sang đó, thì lúc đó thì nó lúc đi sang cùng với tôi Leverett thì lúc đó nó đi lên, nó lại ở làm việc ở Edmonton, và tôi mới phải thôi sẵn thì mình đi đến đây làm luôn. Tôi đến đây làm. Cho không hiểu là lúc đó là chú đi, khi mà đi vượt biên là chú có người em trai. Đúng, đi cùng với người em trai. Dạ. Chứ cái người em trai thì là cũng tới Lethbridge. Cũng tới Lethbridge, nhưng mà sau đó thì khi tôi về Montreal nào thì người em trai ở lại Lethbridge làm việc. Làm nghề đó, gì ạ? Em nó tên là Hoàng Đình Quý. Nhưng mà làm nghề gì ạ? Nó làm về thợ tiện tức là machinist. Xong rồi cũng dọn lên Edmonton để mà làm. Vâng, ở đó thì em nó dọn lên Edmonton thì nó làm việc ở Edmonton. Xong rồi tới khi nào thì là chú bảo lãnh được mấy người em của chú qua? Cho đến tôi sang đây thì việc đầu tiên là chúng tôi khi mà đi làm việc là chúng tôi bắt đầu nộp đơn bảo lãnh gia đình. Thì vì lúc đầu thì chúng tôi chỉ có bảo lãnh được có 3 người thôi. Lúc đầu thì vì lúc đó tôi mới làm nên cho nó chưa có được lương cao lắm. Với lại lúc đó cái policy của Canada nó chưa có mở rộng lắm. Lúc đó nó chỉ cho những người gọi là như là cha mẹ hoặc các anh chị em mà phải là không có gia đình mới được đi. Lúc đó thì có 2 đứa em chưa có gia đình, với lại mẹ tôi thì đi được. Nhưng chúng tôi bảo lãnh 3 người đó sang trước. Năm nào ạ? Năm 85 thì là gia đình tôi sang được. Năm 85. Và cái sau đó nhóm còn lại thì lúc đến năm 85 thì cái policy của Canada thay đổi, cho phép là cái người bảo lãnh đó có thể co-sponsor bởi một người khác. Thành ra là diện immediately family, thế giống như là mẹ tôi đó khi sang rồi thì có quyền bảo lãnh các con của mình, nhưng mà tôi sẽ là cái người co-sponsor, và tôi sẽ đứng tên để mà chịu hết cả trách nhiệm về tiền tài chính, nhưng mà mẹ tôi có quyền bảo lãnh. Thành ra là các em tôi lúc đó từ cái diện là relative, tức là chỉ là thân nhân thôi, thế nó trở thành là được là direct family. Thành ra là khi nó chuyển qua như vậy thì 5 năm sau các em tôi nó được sang hết. Thì lúc đó đến năm 90 thì toàn bộ gia đình tôi được đoàn tụ ở bên này. Tới phải trải qua bao nhiêu năm thì là chú mới cảm thấy là chú đã coi như là định cư rồi, coi như là đâu vào đó rồi, mọi chuyện đâu vào đó? Nếu nói là thật sự và ổn định thì chúng tôi nói phải ít nhất là đến năm 85, tức là khi mà mẹ tôi và các em, một ít các em tôi sang, thì lúc đó chúng tôi mới có một cái cuộc sống gọi là có gia đình, thì có thêm những người thân bên cạnh, là chỉ có 2 vợ chồng chúng tôi thôi và các em, một em, nên là chúng tôi cảm giác là đầy đủ hơn. Nhưng mà cũng như là về lúc đó thì vấn đề tài chính của chúng tôi lúc đầu đã thoải mái hơn rất nhiều. Tôi đã mua được nhà riêng và cũng có tất cả những cái tài sản riêng, như là cũng rất là may mắn. Và trong mấy cái năm đầu tiên đó thì là chú có những cái trở ngại nào to nhất? Về trở ngại to nhất, tôi không nghĩ là cái vấn đề trở ngại to nhất. Tôi vẫn nghĩ là vấn đề mà về sinh ngữ, vấn đề hội nhập về sinh ngữ, tôi rất kém về vấn đề này. Thành ra là vấn đề đó vẫn là cái trở ngại lớn nhất đối với tôi. Tuy là tôi có thể đọc được, viết được, nhưng vấn đề nghe của tôi không có nhạy bén như vậy, vì mình cũng lớn tuổi, tương đối lớn tuổi. Còn cái gì nó giúp chú hội nhập? Tôi nghĩ là cái vấn đề chính của mình là do cái tâm tình của mình, cái chuyện mình có cố gắng, có nhẫn nại, và tất cả những cái đức tính đó tôi học được khi mà nằm trong cái tập cải tạo, trường cải tạo. Khi mà sống với nó, chúng tôi không biết ngày mai là cái ngày nào hết, không biết ngày nào là ngày về, không biết ngày nào là mình có thể còn sống, ngày mai là chết, ngày mai có thể ra đạp vào trúng cái mìn là nổ chết rồi. Thành ra là cái chuyện đó không biết được. Nhưng mà chính vì cái không biết cái tương lai đó, chúng tôi lúc nào cũng phải cảm giác là mình cũng
vui sống với cái hiện tại của mình, có được lúc nào, làm được lúc nào là vui lúc đó, và sẵn sàng chấp nhận những cái gì nó xảy ra với mình, mà không bao giờ cảm thấy rằng là đau khổ hay là trách móc một ai hết, và bình tĩnh để mà giải quyết vấn đề. Và những cái điều đó giúp chúng tôi phải nhẫn nại và chấp nhận, ngay như là bây giờ bị những người tồi tệ xấu xa hơn mình chèn ép mình, vẫn phải cười, vẫn phải chịu đựng và đi qua. Những cái tính chịu đựng đó đã giúp tôi nên là dễ dàng mà thông qua được những cái khó khăn, mà sẵn sàng vững vàng mà bước tiến tới. Bây giờ là 40 năm sau đó thì là chú nhìn lại đó thì chú cảm thấy như thế nào về cái cuộc sống mà chú đã thành lập ở Canada? Người thứ nhất là cái nhận xét về người Canada ở đây, thì thứ nhất chú nói là người Canada là những người rất là hiếu khách và rất là thân thiện. Cái điều mà chú cảm thấy là rất là thoải mái cũng như là được hoan nghênh đó, là cái điểm là khi chú đi ra đường, gặp bất cứ một người nào dù là chẳng quen biết gì hết, cái điều đầu tiên là họ mở nụ cười và họ say hi, hello, cái là, và những cái người khi mà đụng như mình thì họ cái là say sorry liền tức khắc, và nghĩa là hoặc là mình làm gì giúp họ ô cảm ơn, thank you, rất là nhẹ nhàng. Đó là những điều mà chú học được ở một cái văn hóa mới. Ở đó ở Việt Nam mình ít khi nào được cái chuyện đó lắm, và ngay như tất cả các cái nước khác chú đã từng đi tới cũng đều không có những cái đó. Chỉ riêng Canada là con người bao giờ cũng rất là hiếu khách và nhẹ nhàng như vậy. Nên là đây là một cái điểm son mà chú thấy rằng là chúng ta phải học hỏi. Cái điểm nữa là khi mà mình sinh hoạt ở đây đó, thì chú thấy là nếu mình có một cái group, một cái nhóm mà cùng giống nhau đó, thì thường là cái việc hội nhập nó dễ dàng hơn rất nhiều. Cái bằng chứng là khi chú đến Leverett thì tuy là rất ít người, tất cả như chú nói đó khoảng 70 người. Thế nhưng mà tất cả cái cộng đồng rất là đoàn kết, ngồi lại như một gia đình vậy đó. Và lúc đó chú không có cảm giác là mình sống xa quê hương chút xíu nào hết. Tuy rằng là lần đầu tiên xa nhà ở cái nơi lạnh lẽo, rất là khác biệt về mọi thứ, nhưng mà vẫn cảm thấy rằng là ấm cúng như thường. Nên là cái điều mà có một cái cộng đồng cùng một sinh hoạt với mình, nó cũng giúp đỡ rất nhiều cho những người mà để chúng ta hội nhập. Vì vậy mà chú cái đó nó thúc đẩy chú sinh hoạt cộng đồng. Chính vì vậy mà đây cũng là điều mà chúng ta có thể ngồi lại mà giúp đỡ cho những cái thế hệ sau, có thể giúp cho mình để mà giữ lại những cái nền văn hóa, cũng như là truyền lại được những cái điều tốt đẹp, mà để làm cho cái văn hóa của Canada nó càng giàu mạnh hơn. Chú thấy rằng là điều đó cũng rất là quan trọng. Cái chứng tỏ là chú rất là thấy rất là hay ở cái việc Canada đó là một nước mình có thể, nếu mà mình thích cái gì của mình, không ai bắt mình phải đi theo cái của người khác hết đấy. Và mọi người đều hoan nghênh để được coi cái của người khác và để học hỏi từ cái đó. Nên là cái điều đó đã chứng tỏ rằng là dù là chúng ta có thể khác màu da, khác tiếng nói, khác kể cả văn hóa, khác kể cả về tôn giáo, nhưng mà ngồi lại với nhau, chúng ta vẫn có thể nói chuyện với nhau, tôn trọng lẫn nhau mà không có gây những cái khó dễ nào. Tuy rằng đương nhiên là trong cái thế giới nào nó cũng có những cái mặt tốt và mặt xấu, thành ra là cũng thể nào cũng có những người không có được như vậy, nhưng mà số đó tôi nghĩ là rất ít. Những cái đó thì mình cũng phải không có để là vì những cái đó mà mình đánh giá cả một cái cộng đồng nó sai đi. Cũng như là tôi nói có rất nhiều người Việt sang đây, cũng có rất nhiều người thành công, cũng có rất nhiều người cũng thất bại. Thì có những người cũng làm xấu và những người làm tốt, nhưng mà trong cái đó thì mình phải nhìn thấy cái số lượng lớn là làm tốt, còn số lượng nhỏ thì
ở chỗ nào cũng phải có những người xấu và những người tốt. Nên mình cũng không nhìn vào cái mặt tiêu cực mà phải nhìn cái mặt tích cực nhất để mà đánh giá cái cộng đồng. Chú nghĩ cái gì về cái phản ứng nhân đạo của Canada đối với cái cuộc khủng hoảng tị nạn của Canada, tị nạn? Đối với chúng ta đấy, ai cũng có cái mà gọi là vợ tự bảo vệ mình hết rồi. Ví dụ như mình sống trong một gia đình, có một người lạ đến, mình cũng cảm giác là mình không có thoải mái, mình cũng không thích. Cho nên khi phải hiểu cái người đó, phải biết người đó, có sống với người đó thì tự động bắt đầu mới cảm thấy dễ dàng hơn. Canada trước năm 1979-80 đó thì phần lớn tôi nghĩ rằng là họ chỉ có mở rộng cho những người di dân từ Âu Châu, mà chưa bao giờ họ nghĩ tới cái chuyện mà những dân tộc khác đến. Nhưng mà làn sóng người tị nạn ở Việt Nam và Campuchia, Lào đã làm thay đổi những cái suy nghĩ đó. Bởi vì những cái điều mà về nhân đạo, khi nhìn thấy những cái cảnh tang thương trên biển cả cũng như những người chết một cách oan ức như vậy, đã đánh thức cái lòng nhân đạo của con người. Và ai cũng có cái lòng nhân đạo nằm sâu dưới đáy hết, không ai mà có thể mà quên được chuyện như vậy. Thành ra là điều đó đã đánh thức cái lòng nhân đạo của người Canada, và điều đó họ đã chấp nhận mở rộng vòng tay để thử đưa những người lạ, những người Á Châu là những người lạ đối với họ, vào trong một cái cộng đồng của họ. Đây là một sự thay đổi rất là lớn, mà đồng thời điều này là một thay đổi rất là tốt đẹp cho Canada, tại vì là đã mở rộng cái tầm nhìn của người Canada so với toàn thế giới, và điều đó đã đưa Canada đến cái được nhận cái huy chương mà Nelson về đây. Thì tôi nghĩ rằng là sự thay đổi này là một sự thay đổi tốt đẹp, và đây là cái tiền lệ mà để chúng ta cũng nhìn thấy đó, mà có thể mở rộng lên. Bây giờ chúng ta đã mở rộng về vấn đề chủng tộc, chúng ta có thể mở rộng về vấn đề tôn giáo. Hãy nhìn để những cái người, những làn sóng tị nạn gần đây như là Syria hoặc sang những người Hồi giáo, chúng ta cũng có những cái, tôi có gặp những cái người giúp người tị nạn Đông Dương thời gian trước, họ cũng cho chúng tôi biết, lúc đó chúng tôi mới biết là họ đã bị khó khăn như thế nào khi họ phải chống đối với dư luận ở tại địa phương để mà cố gắng làm cho địa phương chấp nhận cho chúng tôi được định cư ở Canada. Thành ra là trong khi chúng tôi rất là mong đợi chuyện như vậy, mà nếu mà chuyện đó không được xảy ra thì ngày nay chúng tôi không có ngồi đây. Chúng tôi cũng phải nhìn lại cho những người, những làn sóng tị nạn khác, họ cũng đang trong cái tình trạng giống như chúng tôi, cũng đang mong muốn như chúng tôi, cũng muốn được như chúng tôi. Tại sao họ không được hưởng những cái đó? Thì chúng ta cũng phải suy nghĩ lại. Có những người nói là tôi không thích đem những người Hồi giáo sang đây, thì tôi nghĩ rằng là trong những người Hồi giáo đó có đến 7-8-90% là những người rất là tốt. Họ cũng là những người ngoan đạo, cũng như người rất là bình thường, những người cha, người mẹ như mọi người thôi. Thế tại sao chúng ta lại bảo họ là thế này thế kia? Tuy nhiên là đương nhiên phải có những cái người không tốt, ngay như là làn sóng tị nạn của chúng tôi như vậy, cũng có những người không tốt lợi dụng trong đó. Nhưng mà không vì những vài cái người mà xấu đó mà chúng ta bỏ lỡ hết cả 7-80% tốt đi. Và 7-80 đó là những người sẽ xây dựng cái đất nước Canada hiện tại ngày nay. Ngày tôi đi tôi mới 30 tuổi, nay tôi 70 tuổi. Cuộc sống của tôi ở Canada đã dài hơn cả cuộc sống tôi ở Việt Nam. Canada đã là một quê hương thứ hai của tôi. Tôi cũng mong muốn quê hương thứ hai tốt đẹp như vậy. Và tôi cũng không quên là vẫn nhớ đến những quê hương cũ của chúng tôi, vẫn còn chưa được thay đổi gì cả, vẫn còn trong tất cả những cái kìm kẹp đau đớn, những cái sự bất công. Thành ra là chúng tôi vẫn tiếp tục không nghĩ đến chỉ riêng cá nhân mình được hưởng thụ, mà phải nghĩ đến những người đang còn lại, cũng đang khắc khoải và mong mỏi chúng tôi giúp đỡ. Chú có chia sẻ cái kinh nghiệm của chú, kinh nghiệm chiến tranh, kinh nghiệm định cư của chú với lại cái thế hệ sau này không?
điều đó chúng tôi rất muốn làm. Khi các con tôi còn nhỏ đó thì tôi chưa thấy điều đó là quan trọng, nhưng mà khi các cháu nó bắt đầu lớn lên rồi, nó bắt đầu lên tới khoảng 20-30 tuổi thì bắt đầu tôi nhìn thấy rõ ràng là các con tôi bắt đầu chú ý đến những điều đó. Nó bắt đầu suy nghĩ rất là nhiều, và bắt đầu trong những cái cuộc nói chuyện của tôi với bạn Hữu, các con tôi nó bắt đầu ngồi từ xa nó ngóng nghe lại, và bắt đầu nó cảm giác tại sao bố mẹ không kể những chuyện này cho con nghe. Thành ra là tôi mới nghĩ rằng là các cháu cũng thế hệ cũ cũng muốn hiểu biết về những gì mà những người đã đi trước, cha ông mình đã làm, mà bây giờ tại sao mình lại ngồi đây, tại sao mình được hưởng những điều đây, tại sao những cái sự hy sinh đó là những cái gì. Các cháu cũng nên được biết để mà quý trọng cái nền tự do các cháu đang có trong tay. Không phải là không có, tôi đã đọc một quyển sách có nói rằng là không có một ai muốn là một người tị nạn hết, không ai đẻ ra mà muốn là một người tị nạn cả. Thật sự ra không ai muốn bỏ đất nước mình đang sống, không ai muốn bỏ ra quê hương gia đình của mình đang sống để mình lên một đất lạ cả. Nhưng mà tại sao họ phải ra đi? Tại vì họ đã bị những cái khó khăn, những cái chèn ép, họ không thể sống nổi nữa mà họ phải ra đi. Mà khi ra đi như vậy thì cái tương lai họ chưa chắc đã biết như thế nào. Có thể họ chết ngày nay ngày mai, có thể họ sẽ đời sống còn tệ hại hơn là cái hệ đó. Nhưng mà họ vẫn chấp nhận thay đổi. Tại vì những sự thay đổi đó, trong cái đó họ biết chắc là họ dám làm cái chuyện gì để mà thay đổi. Thì đó là cái sự can đảm cần nên làm. Và chúng ta phải khuyến khích cái sự can đảm đó, và chúng ta phải cố gắng giúp đỡ họ. Đó là cái điều tôi muốn. Nghĩa là ngay như các cháu con tôi khi nói tới chuyện thì nó cũng cảm giác rằng là nó bắt đầu có những cái suy nghĩ về cái trách nhiệm của nó đối với cái xã hội, chứ không còn là cái trách nhiệm riêng cho cái bản thân mình nữa. Nên cái khi suy nghĩ của các cháu nó cũng khác đi rất nhiều. Dạ, cảm ơn chú ạ. Cảm ơn chú đã tham gia với cái dự án này và chia sẻ. Còn chú muốn nói một câu cuối cùng là muốn cảm ơn cái chương trình này. Okay. Chị tiếp tục ạ. Nhân tiện đây tôi cũng xin được gửi lời cảm tạ đến chương trình Heart of Freedom, Đại học Carleton và tất cả những nhân viên của chương trình đã bỏ rất là nhiều công lao để mà giúp cho chúng tôi được ghi lại những cái lịch sử, một phần lịch sử của Canada để mà truyền lại cho cái thế hệ sau này. Chúng tôi xin cảm ơn rất nhiều. Xin chú giải thích mấy cái hình ảnh mà của chú có trước mà. Trước hết đây là cái hình ảnh mà này là cái hình của gia đình chú khi ở ngoài Bắc, trước khi vào trong Nam. Đây là hình của người anh lớn của chú, cái người đã tử trận trong Việt Nam. Đây là hình ảnh khi mà chú đang học tại trường đại học Nha khoa Sài Gòn, Việt Nam, trong phòng khám nha khoa. Lúc đó chú mấy tuổi? Lúc đó chú 21 tuổi. Đây là hình ảnh khi chú trong phòng mổ ở một cái bệnh viện, Tổng viện Cộng Hòa, khi chú đi trong quân đội Việt Nam. Đây là hình ảnh trong phòng nha khoa của chú tại bệnh viện Sick Bay ở trại tị nạn Bi Đông. Đây là một nơi mà cái phòng khám bệnh của bệnh viện của trại tị nạn Bi Đông. Đây là hình ảnh một con thuyền ở trên tị nạn Bi Đông. Cái con thuyền mà tôi vượt biên nó cũng gần giống như con thuyền này, cũng bằng gỡ cái này. Đây là một căn nhà ở trên Bi Đông. Đây căn nhà này trung bình là phải tốn hết 2 cây vàng, nhưng mà tôi không tốn đồng nào hết ở đây. Đây là cái quyển kinh và cái lá bùa mà tôi đang theo trong thời gian đi vượt biên. Đây là hình ảnh tại trại chuyển tiếp Saint-Jean-Bergy trước khi
được xếp chuyến bay để bay qua Canada. Đây là hình lớp học ESL của tôi tại Lethbridge khi mà mới đến Canada. Đây là tấm hình của mấy anh em chúng tôi ở chung khi mới đến Canada tại Lethbridge. Thì chúng tôi đang làm buổi Tết đầu tiên, đón năm mới ở tại Canada lần đầu tiên. Đây là buổi văn nghệ do cộng đồng người Việt ở Lethbridge làm năm 1980 khi chúng tôi mới đến. Đây là văn phòng lab, Dental Lab, và tôi làm việc một năm trường ở đây trước khi trả lại để đi học ở Montreal. Đây là hình tại Đại học Montreal, chúng tôi đang học lại tại đây. Có vị phó khoa trưởng của Đại học Montreal và một số nhân viên của Đại học Montreal tại đây.